Rồi vô lửa đi. Rồi hôm nay nhà mình kéo cái vèo cá he với cá điêu hồng luôn cả nhà. Đó, quá bự rồi, con nào nấy quá to rồi. Nhiều dữ lắm, nhiều luôn ha. Đó. Đó, cá gô luôn, cá sạch gần. Ây, bự luôn cả nhà. Đó, to lắm to. Mấy con điêu hồng lớn lắm rồi. À, có đây có con cá chép nè. Cá chép bự rồi nè. Cá sạch gần. Đó. Cá sạch gần luôn. Cá he. Đó. Cá he, cá sạch gần, cá điêu hồng. Đó. Ồ, con này quá bự ha, con này quá lớn hả? Trời ơi. Chia ra từng thùng nha cả nhà. Rồi, cái điêu hồng lớn bỏ đây đi. Đó. Ở đây nữa một xô nữa. Cái vèo này ăn lay gai cũng nhiều cả nhà, nhưng mà bữa nay cũng còn cá nhiều quá. Đó, cá hè cũng to to cả nhà ơi. Cái này nuôi thiên nhiên không á? Hả? Cá hè hả? Trời, con cá này cá gô này bự dữ vậy. Cá gô này dẹp lép vậy ta. Hả? Ồ, cái gô này, cái gô này gô gì ta? Biển cái gì á. Ui. Đâu. Rồi nhảy hả vậy? Biển cái gì nè, dẹp lép hả? Nè, gô này ú nu nè. Gô biển. Này gô biển hả? Phải không? Cá hè ăn đi coi. Con này nhỏ quá, bỏ xong đi. Con bự thôi. Lựa con bự thôi. Rồi, quá nhiều luôn cả nhà, vô mánh này, làm đủ món hết trơn. Lựa cá nhỏ.